Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Mối tình, ngọt ngào, nhất lịch sử, nữ chính Đàm Tùng Vận của Cung Tỏa Tâm Ngọc, quá giỏi. Trong Cung Tỏa Tâm Ngọc, Nạc Nguyên Lương sử dụng trí tuệ và sự kiên cường để hoạch định tương lai cho gia đình và con trai mình. Cô khéo léo bày mưu ngăn cản Kiều Liên Phương chiếm lấy ngai vàng và chọn em gái mình là Thập Di Lương để kế vị hôn nhân cho con trai, thể hiện sự sâu sắc và trí tuệ của tình mẫu tử. Các bạn thân mến, các bạn đã bao giờ bị cuốn hút sâu sắc bởi bộ phim Ngọc Trong Tim chưa? Ngoài bộ phim Con Rể, Đình Đám hiện nay, bộ phim cổ trang này chắc chắn đã trở thành tâm điểm chú ý của mọi người. Sức hấp dẫn của nó không chỉ đến từ màn trình diễn xuất sắc của Trung Han Liang và Đàm Tùng Vận, mà còn đến từ sức hấp dẫn độc đáo của bộ phim chiến đấu cổ trang. Dù thời gian có trôi qua như thế nào đi chăng nữa, nó vẫn luôn có thể lay động trái tim khán giả. Trong vở kịch có một nhân vật khiến chúng tôi ấn tượng sâu sắc, đó là Lạc Nguyên Nương. Cô là con gái hợp pháp của gia đình Lua và là vợ của hầu tước Từ Lệnh Nghi. Theo lẽ thường, với sự tôn trọng và địa vị của chồng, cô có thể có một cuộc sống ổn định ở Từ Phủ. Tuy nhiên, người phụ nữ quyết tâm này phải đối mặt với những thử thách lớn trong cuộc sống. Trong giai đoạn đầu của quá trình phát triển cốt truyện, trước khi chứng kiến được phong hiệp sĩ của chồng mình, cô bị bệnh nặng và cuộc sống của cô như treo lơ lửng. Là một người phụ nữ, đối mặt với người chồng trẻ và những phi tần lộng lẫy xung quanh mình, trong lòng Lạc Nguyên Nương không thể nghi ngờ tràn ngập sự giằng co. Khi bà lâm bệnh nan y, làm sao để mưu cầu lợi ích tốt nhất cho bản thân và gia đình trở thành vấn đề cấp bách cần giải quyết. Nạc Nguyên Lương là một người phụ nữ cực kỳ lý trí. Cô biết thời gian của mình rất ngắn nên quyết định lên kế hoạch trước cho tương lai. Để đạt được mục tiêu này, cô đã cẩn thận lên kế hoạch cho 3 bước đi. Bước đầu tiên là ngăn cản Kiều Liên Phương cao quý lên nắm quyền. Kiều Liên Phương là con gái hợp pháp của Quách công tước, luôn khao khát được trở thành chính thê của Từ gia. Lạc Nguyên Nương biết, một khi nàng qua đời, Kiều Liên Phương nhất định sẽ tìm cách gả vào Từ gia. Vì vậy, nàng lợi dụng Kiều Liên Phương ngưỡng mộ Từ Lệnh Nghi, khéo léo dẫn nàng vào nội viện. Khi Kiều Liên Phương vô tình bước vào phòng khách mà Từ Lệnh Nghi thường lui tới, Lạc Nguyên Nương đã giăng lưới rồi. Khi Kiều Liên Phương bị Su Linh Nghi phát hiện là nhếch nhác và không chuẩn bị trước, Nạc Nguyên Lương quyết đoán để mọi người dàn dựng một vở kịch. Thời cổ đại, danh dự đối với phụ nữ là quan trọng nhất nên Kiều Liên Phương đành phải chịu nhục, cuối cùng đành phải khuất phục hiện thực, đồng ý gả Từ Lệnh Nghi làm vợ lẽ. Tuy nhiên, ở đây tôi muốn nói rằng cô gái Kiều Liên Phương này thực sự rất ngu ngốc. Trên thực tế, trong cảnh đó, Từ Lệnh Nghi đã nhìn thấu kế hoạch của Lạc Nguyên Nương. Để bảo vệ Kiều Liên Phương khỏi bị đối xử bất công, anh có thể từ chối cuộc hôn nhân này. Nhưng vì tôn trọng Lạc Nguyên Nương và cân nhắc tình hình, hắn lựa chọn im lặng. Sự thông minh và quyết định dứt khoát của Nạc Nguyên Lương cho chúng ta thấy sự kiên cường và khôn ngoan của một người phụ nữ. Khi gặp khó khăn, cô không chọn cách thụ động chấp nhận số phận mà chủ động tìm kiếm tương lai tốt đẹp nhất cho bản thân và gia đình. Câu chuyện của cô cho chúng ta biết rằng chúng ta sẽ luôn gặp phải nhiều thử thách, khó khăn khác nhau trong cuộc sống, nhưng chỉ cần đủ mạnh mẽ và thông minh thì chúng ta sẽ có thể vượt qua chúng. Trong khu nhà sâu trong Từ gia luôn giữ thái độ khiêm tốn và dè dặt, không muốn dễ dàng truyền bá chuyện gia đình. Tuy nhiên, Kiều Liên Phương lại là một ngoại lệ không ngờ tới. Cô không để ý tới lời khuyên can của mẹ, trong mắt lộ ra sự kiên trì không khuất phục, cô kiên quyết cúi đầu lựa chọn gả vào Từ gia. Trong lúc trấn áp Kiều Liên Phương, Lạc Nguyên Nương giống như một người chơi cờ khôn ngoan, lén lút quan sát hai chị em còn chưa rời khỏi triều đình. Cô đang nghĩ nếu có thể chọn một cô em gái xinh đẹp tài năng kết hôn với Từ Linh Nghi, gia chủ Từ gia, cô sẽ đảm bảo được tương lai thịnh vượng của gia tộc mình.
Trong lòng Lạc Nguyên Nương tràn đầy kỳ vọng và dự định cho tương lai của gia đình. Khi Lâm bệnh nặng, bà không quá quan tâm đến tình cảm của chồng mà dồn hết tâm huyết vào việc làm thế nào để bảo vệ lợi ích của gia đình. Cô biết quyết định của mình có thể khiến chồng mất lòng, nhưng cô vẫn chọn cách phớt lờ những dao động cảm xúc tế nhị này chỉ để đảm bảo kế hoạch của mình diễn ra suôn sẻ. Trước khi quyết định loại bỏ Kiều Liên Phương, Lạc Nguyên Nương bắt đầu bí mật quan sát hai chị em của mình, cố gắng tìm ra người có khả năng kế thừa vị trí của cô nhất trong Từ gia. Mẹ thứ hai hiền lành, dễ mến nhưng có vẻ thiếu quyết đoán, trong khi mẹ thứ 11 lại thông minh và có phong thái đoan trang. Nếu nhị nương không đủ tư cách, Lạc Nguyên Nương sẽ chuyển sự chú ý sang thập nhất nương. Đồng thời, Lạc Nguyên Lương cũng bí mật thiết lập mối quan hệ với Mao Cua Gong Phu để tìm một vị hôn thê nổi bật cho con trai Chơ Ê. Cô biết rất rõ phụ nữ bản chất yếu đuối nhưng mẹ lại mạnh mẽ, cô sẽ làm bất cứ điều gì vì tương lai của con trai mình. Cuối cùng, bà đã thành công trong việc tìm được một cuộc hôn nhân danh giá cho con trai mình để đảm bảo địa vị tương lai cho cậu. Trong số các ly âm của Trang Trọng, Lạc Nguyên Lương luôn giữ vững vị trí bà chủ của gia đình. Cô biết rằng sau khi cô chết, con trai Chơ Ê của cô sẽ không dễ dàng được đối xử tốt. Vì vậy, vào giây phút cuối đời, bà vẫn nhất quyết hoạch định tương lai cho con cái và gia đình. Bà đã chọn gia đình Chi Ang làm nơi trú ẩn an toàn cho con trai mình, hy vọng có thể bảo vệ con trai mình khỏi mưa gió sau khi bà qua đời. Cuối cùng mọi việc đều diễn ra đúng như kế hoạch của Lạc Nguyên Lương. Kiều Liên Phương miễn cưỡng kết hôn với Trang Trọng, trong khi Lạc Nhị Lương cuối cùng cũng thỏa hiệp và bước ra ngoài. Chỉ còn lại thập nhất nương là ứng cử viên duy nhất đủ tư cách kết hôn với Từ Lệnh Nghi. Mọi người không khỏi kinh ngạc trước kế hoạch tài tình một mũi tên hạ ba con chim của Lạc Nguyên Lương. Mặc dù cô ấy có vẻ lạnh lùng và tàn nhẫn trong mắt một số người nhưng đằng sau hành động của cô ấy là sự quan tâm và tình yêu sâu sắc dành cho gia đình và con cái. Tình mẫu tử này khiến người ta cảm thấy xót xa và ngưỡng mộ. Thời xa xưa, đàn ông và phụ nữ thường kết hôn không phải vì yêu nhau. Giữ được sự tôn trọng lẫn nhau sau khi kết hôn không phải là điều dễ dàng. Những tính toán của Lạc Nguyên Lương có thể khiến người ta cảm thấy hơi lạnh lùng nhưng đằng sau đó là sự quan tâm, cống hiến vô tận của cô dành cho gia đình và con cái. Loại tình mẫu tử sâu sắc này thật cảm động và giàu cảm xúc.